quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một quyển sách mới nè, có một bé gấu ở bên trong nè, cùng với một tủ quần áo rất là dễ thương và một căn phòng bếp, và tiếp theo chính là phòng khách nè. Một quyển sách nhỏ thôi với một ngôi nhà nhỏ mini dành cho gấu nè. Bây giờ thì chị sẽ chơi cho các em cùng xem nha. Quyển sách này như thế nào? Hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nhé. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách gấu trúc này nha. Đầu tiên chúng ta sẽ in tất cả những cái trang này ra trước nha. Chúng ta có những trang nền nè và trang gấu trúc cùng với những đồ dùng phụ kiện trong quyển sách nè. Sau khi chúng ta đã in xong thì bắt đầu các em sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả ra nha. Và sau khi cắt xong chúng ta sẽ được giống như của chị nha. Và bước tiếp theo chính là chúng ta sẽ bắt đầu ráp những cái trang này lại với nhau nhé. Và các em ơi, hãy chuẩn bị sẵn băng keo trong và băng keo hai mặt cũng như kéo để chúng ta làm thành năm nha.
đầu sử dụng hồ dán hoặc là băng keo hai mặt để dán những trang này lại với nhau tùy theo cách sắp xếp của các em nha. Những bước cuối cùng đó chính là dán những cái trang bìa này lại nè. Và sau khi xem xong video là các em đã biết cách làm rồi đúng không nè? Và các em ơi, hãy bình luận ngay bên dưới video